Tôi muốn thách thức thánh vật. Cái chuông thần đó kiểu dáng giống hệt với thánh vật thần linh của thần chủ năm xưa. Cô gái này là ai? Cô gái, nhìn diện mạo này, cô không phải người tộc ta. Ở đây nguy hiểm, mời cô mau chóng rời đi, tránh bị thương thì tốt hơn. Yên tâm, với thực lực của bọn chúng, không làm tôi bị thương được đâu. Một con nhóc vắt mũi chưa sạch như cô mà dám thách thức thánh vật. Theo tôi thấy, cô còn chưa bước tới trước thiên thang đã bị thánh vật chấn cho hồn bay phách lạc rồi. Một số người dựa vào tà môn ngoại đạo và sự giúp đỡ của người ngoài chỉ mới leo được lên bậc thứ 5. Có tư cách gì mà ở đây phách lối? Cô sao có thể như vậy? Thực lực của ta mạnh như thế, đã dốc hết toàn lực mà cũng chỉ leo được lên bậc thứ 5 của thiên thang. Cô ta dựa vào sức mạnh của chính mình dễ dàng leo lên được bậc thứ nhất. Cô gái, đừng leo nữa, cẩn thận hồn phi phách tán. Chúng ta là người một nhà, tôi cũng nên bảo vệ sự truyền thừa của tộc Sa Mãn. Không thể nào, tuyệt đối không thể nào. Một con nhóc vắt mũi chưa sạch như cô sao có thể nhẹ nhàng mà leo lên được bậc thứ 3? Cô ta rốt cuộc là lai lịch gì thì đã sao? Cô ta không có sự trợ giúp, chỉ có thể dừng bước tại đây. Cho dù leo được bậc thứ 3 thì đã sao? Cô ta vẫn không thể so được với Hoa Quốc của ta. Thánh vật vẫn là của Hoa Quốc ta. Cô gái này vậy mà đã leo lên được bậc thứ 4. Cô gái, cái gì? Cô ta vậy mà đã leo lên được bậc thứ 5. Chắc chắn là cô ta đã dùng thủ đoạn tà môn gì đó. Tuy nhiên, cô ta tuyệt đối sẽ không leo tiếp được nữa. Giờ ngọ đã đến, cho dù cô ta leo lên được bậc thứ 5 thì đã sao? Tôi đã thắng rồi, trừ khi cô ta vượt qua tôi. Tiếp theo, giao cho tôi đi. Không chỉ bậc thứ 5, bậc thứ 6, bậc thứ 7, bậc thứ 8. Sao có thể như vậy? Cô gái này vẫn đang leo tiếp. Đây đã là bậc cuối cùng rồi. Không thể nào, tuyệt đối không thể nào. Tôi đã mượn sức mạnh của 3 vị vu sư, tôi mới miễn cưỡng leo lên được bậc thứ 5. Con nhóc vắt mũi chưa sạch này dựa vào cái gì mà leo lên được bậc cao nhất? Dựa vào cái gì? Tôi là người được thiên mệnh lựa chọn, xuất hiện để kế thừa sự truyền thừa Sa Mãn. Một kẻ bán tộc cầu vinh như anh mà cũng xứng đứng cùng tôi tranh đoạt thánh vật sao? Xem ra thánh vật này rất thích tôi. An Phược, Hoa Quốc, các người thua rồi. Không thể nào, tuyệt đối không thể nào. Là thần chủ. Thần chủ đã trở về. Cái gì? Thánh vật. Nó vậy mà đã nhận chủ rồi. Truyền thừa Sa Mãn đã đứt đoạn rồi. Sao cô ta có thể khiến thánh vật nhận chủ được chứ? Đây đều là cái bẫy do anh răng ra, cố ý giả thần giả quỷ rồi ngăn cản chúng ta cướp thánh vật. Cướp? Đồ vốn dĩ là của chúng tôi. Anh chán sống hả? Dừng tay. Cô ta vậy mà có thể mượn sức mạnh của trời cao, thông linh với mặt trời. Thông linh với mặt trời sao? Đây chính là năng lực tối cao của tộc Sa Mãn. Ngoài cô ấy ra, trên đời này không còn người thứ hai nào làm được. Được, cô ta dù có cướp được thánh vật thì đã sao? Hoa Quốc chúng ta đã nộp đơn lên Liên minh văn hóa để xin công nhận di sản Sa Mãn của các người. Đợi đến khi giai đoạn công khai văn hóa kết thúc, các người vẫn phải dâng thánh vật lên bằng 2 tay. Cô đã dùng tà thuật gì lên hắn? Tôi nói lại lần nữa, đồ của tôi khi nào thì thành của các người? Đúng vậy, trước đó các người đã nói nếu chúng ta có thể khiến thánh vật cộng hưởng, các người sẽ rời đi. Sao, muốn nuốt lời hả? Đúng vậy, vừa nãy chẳng phải còn rất phách lối sao?
Bây giờ thánh vật đã nhận chủ rồi. Xem các người còn ngông cuồng thế nào được nữa. Đây rõ ràng là cô. Đây rõ ràng là cô gái này đã dùng thủ đoạn tà môn ngoại đạo gì đó. Vậy anh nói thử xem, chúng ta gian lận thế nào? Đưa ra bằng chứng đi. Thánh vật đã thèm khát bấy lâu nay, cuối cùng lại công cốc. An Phược, cảm giác này không dễ chịu chút nào đâu nhỉ? Sao tôi có thể công cốc được? Mạch truyền thừa của tôi đã thành. Việc đăng ký di sản của Hoa Quốc chúng tôi cũng đã thành công. Cô ta dù có bản lĩnh ngút trời cũng không thể thay đổi được kết quả. Thật đúng là không thể lý giải nổi. Đúng vậy, các người hãy từ bỏ đi. Truyền thừa Sa Mãn này là của Hoa Quốc chúng ta. Sa Mãn là gốc rễ của đại hạ ta, không ai có thể cướp đi được. Dù cho bí thuật Sa Mãn của cô ta có lợi hại đến đâu thì đã sao? Đăng ký di sản không phải là chuyện của một người. Bây giờ không có tôi, vị tòa chấp sự này, các người thiếu mất 2 vị chấp sự. Các người lấy gì để đi đăng ký di sản? Vậy cũng không cần anh phải bận tâm. Được, không thấy quan tài không đổ lệ phải không? Vậy tôi rất mong chờ ngày Liên minh văn hóa công khai. Đến lúc đó tôi muốn nhìn thấy vẻ mặt tuyệt vọng của tất cả các người. Chúng ta hẹn gặp lại. Đúng rồi, tôi khuyên các người nên làm quen trước đi. Sau này nếu còn tự nhận mình tộc Sa Mãn, nhớ thêm 2 chữ Hoa Quốc vào. An Phược, đồ bán nước cầu vinh, anh đáng mất mạng. Đứng lại, tôi cho phép các người đi chưa? Cô có ý gì? Chỉ bằng một con nhóc vắt mũi chưa sạch như cô mà cũng đòi chặn tôi sao? Từ khi nào mà tộc Sa Mãn ta lại trở thành quả hồng mềm cho kẻ khác nắn bóp thế này? Cô gái này nói đúng. Chúng ta không thể nhịn thêm được nữa. Anh tưởng cổ hòe trại chúng ta là nơi muốn đến thì đến, muốn đi thì đi sao? Cô gái, cô muốn phế pháp khí của hắn trước, hay là diệt thần hồn của hắn? Phản bội đồng tộc, còn cùng người ngoài phá hoại linh mạch, theo tộc quy thì nên xử trí thế nào? Chỉ bằng cô mà cũng muốn khống chế tôi sao? Tôi hỏi các người, đàn ông tộc Sa Mãn các người đều là đồ hèn nhát hả? Để một người phụ nữ cưỡi lên đầu lên cổ các người. An Phược, anh ăn nói cho sạch sẽ vào. Cô ấy là thân phận gì? Tôi là thân phận gì? Cô ấy cũng xứng khống chế tôi sao? Tôi là tòa chấp sự đấy. Xem ra anh rất tự hào về thân phận tòa chấp sự của mình. Tất nhiên rồi, 6 vị chấp sự chính là người thực thi ở bên cạnh thần chủ Sa Mãn. Dưới 1 người, trên vạn người. Người thực thi thì đã sao? Chẳng phải vẫn là người bảo vệ thần chủ sao? Anh thật sự quá ngông cuồng rồi. Nhóc con, quyền lực nằm trong tay tôi. Với thân phận hiện tại, là thứ mà cả đời này anh cũng không hiểu nổi đâu. Nếu như anh đã là tòa chấp sự, vậy anh nói cho tôi biết chức trách của anh là gì? Vậy để tôi nói cho anh biết, chức trách của tòa chấp sự là xây dựng lồng giam, trấn áp và thanh tẩy tà linh, là người bảo vệ tộc Sa Mãn. Đúng vậy. The film was translated and narrated by M Media. Cô rốt cuộc đã làm gì tôi? Rất nhiều tộc nhân bị thương bên ngoài, cũng là do anh gây ra. An Phược, những việc anh đã làm, trời đất khó dung. An Phược, ta vốn chỉ nghĩ rằng cậu tâm thuật bất chính, không ngờ cậu lại nhẫn tâm đến thế. Ngay cả người trong tộc mà cậu cũng dám ra tay. Là tôi làm đấy thì đã sao? Nếu tôi không làm vậy, làm sao thu hút sự chú ý của các người để cướp lại thánh vật, phá hủy tế đàn? Là một chấp sự lại dám vi phạm tổ huấn, dùng tà thuật hãm hại đồng tộc. Cổ lão, người nói theo quy tắc nên xử lý thế nào đây? Phải tước bỏ thân phận chấp sự, đuổi khỏi tộc ta, vĩnh viễn không được quay lại. Cút đi. Các người im miệng cho tôi đã phản bội tộc các người rồi. Các người không có tư cách trừng phạt tôi. Họ không có, nhưng tôi thì có. Chỉ bằng một con nhóc như cô. Tòa chấp sự An Phược phản bội tộc Sa Mãn, hãm hại tộc nhân, giờ đây thu hồi thân phận chấp sự của anh. Hậu nhân của hắn vĩnh viễn mất đi thông thần chi lực. Cô gái này thậm chí có thể kết nối
với thần thông dị giới. Cô, rốt cuộc cô là ai? Tên của cô ấy, kẻ phản tộc như anh, không xứng để biết. Truyền thừa Sa Mãn đã đứt đoạn rồi. Sao cô có thể có được loại sức mạnh này? Rốt cuộc cô là ai? Có thể kết nối thiên địa dị giới, rút hồn đoạt phách. Người có được năng lực này từ trước đến nay chỉ có Thương Thuật tiên sinh. Người này tuyệt đối không được giữ lại. Người mau lấy mạng cô ta đi. Khí thế mạnh mẽ quá. Trong mắt cô ấy dường như tất cả mọi người chỉ đáng làm lũ kiến hôi. Cô ấy tuyệt đối không phải người thường. Hiểu lầm. Chúng tôi không có ý mạo phạm. Thương Thuật tiên sinh, ngài đang làm gì vậy? Đồ khốn kiếp nhà anh, người có năng lực và khí độ như thế này, sao anh có thể mạo phạm được? Nhưng mà tài liệu xin di sản, còn cả phía liên minh văn hóa, mối quan hệ bên đó đều là do tôi thông suốt cả đấy. Anh đã mất đi thần trí và thần thông rồi, vô giá trị. Đối với Hoa quốc chúng ta đã không còn giá trị lợi dụng nữa. Kính thưa quý cô, là chúng tôi đã làm phiền rồi. Nếu không còn chuyện gì nữa, vậy chúng tôi xin phép rời đi trước. Đứng lại. Kính thưa quý cô còn có gì dặn dò? Mang hắn đi cùng luôn. Vâng. Không nhổ cỏ tận gốc, cũng tuyệt đối không dung thứ. Đây chính là khí độ của thân chủ chúng ta. Không thể để họ đi. Tránh ra. Hiện tại quan trọng nhất là ngăn chặn Hoa quốc bọn họ công bố xin di sản. Chúng ta phải cướp lại truyền thừa Sa Mãn. Cô gái, cô lợi hại như vậy, cầu xin cô hãy cứu lấy truyền thừa Sa Mãn. Cô gái, thuật Sa Mãn của cô quá lợi hại, tôi có thể nào? Cô gái, cô quá lợi hại rồi, sau này chúng tôi đi theo cô nhé. Cô gái, y thuật của tôi rất cao minh, đi theo cô chắc chắn sẽ có ích. Rõ ràng là tôi đến trước, không ngờ một cổ chấp sự như tôi lại còn phải tranh giành để được bái một cô gái nhỏ làm thầy. Đứa trẻ này không có mắt nhìn chút nào cả. Con làm sao cơ? Con cũng rất lợi hại mà. Lợi hại? Con có thể so với cô ấy sao? Có thể học được một chiêu nửa thức từ cô ấy, đó chính là phúc phận của con. Cô gái lợi hại như vậy, nếu có thể giúp chúng ta, chuyện truyền thừa Sa Mãn biết đâu vẫn còn cơ hội. Nhưng An Phược bọn họ đã xin di sản thành công rồi, còn nửa tháng nữa là công bố. Giờ tòa chấp sự cũng mất rồi. Chúng ta ngay cả 6 vị chấp sự cũng không tập hợp đủ. Hơn nữa thuật Sa Mãn chưa bao giờ truyền ra ngoài. Cô gái e là sẽ không dạy chúng ta đâu. Anh lại đây. The film was translated and narrated by M Media. Anh tên là gì? Đệ tử Thừa Quang. Tôi muốn truyền thừa thuật Sa Mãn, phát huy để nó rực rỡ hơn. Tên hay lắm. Tôi tặng anh một món quà. Từ giờ trở đi, anh chính là tọa chấp sự mới. Cô ấy thật sự là... Cô gái lại truyền ấn ký đồ đằng của tọa chấp sự cho Thừa Quang. Chuyện này sao có thể? Có gì mà không thể? Thừa Quang từ nhỏ đã mê mẩn văn hóa Sa Mãn, luyện tập vũ bộ, cũng là người nỗ lực nhất. Truyền cho cậu ấy là điều đương nhiên. Nhưng 6 vị chấp sự từ trước đến nay đều là đời đời truyền lại, chưa từng nghe nói đến tước đoạt thân phận của người khác rồi lại ban cho người khác. Người có năng lực này trên đời chỉ có một người. Ý ngài là thân chủ của Sa Mãn? Vị tiểu thư năm đó. Cha người hồ đồ rồi. Tiểu thư đã mất tích 10 năm rồi, sao có thể đột nhiên xuất hiện ở đây? Con không hiểu đâu. Ta tin chắc tiểu thư, cô ấy nhất định vẫn còn sống. Quán chủ, người thật sự hồ đồ rồi. Cô gái này tuy thắng được An Phược, nhưng cô ấy sao có thể so sánh với thiên phú của tiểu thư? Đúng vậy, nếu có thể tìm được tiểu thư, chúng ta cũng không cần lo chuyện xin di sản phi vật thể nữa. Không. Các người có biết 6 vị chấp sự tại sao có thể trở thành chấp sự không? 6 vị chấp sự ban đầu là do thân chủ đích thân chọn. Sau này mỗi đời chấp sự kết thúc đều sẽ chọn ra hậu nhân ưu tú nhất làm chấp sự mới. Không phải ai cũng có thể trở thành chấp sự, chỉ có người được thân chủ công nhận mới có thể trở thành chấp sự. Quán chủ, ý của người là vị tiểu thư này trên thế giới này chỉ có cô ấy mới làm được. Chẳng lẽ cô gái này
Thật sự là vị tiểu thư kế thừa ngôi vị thần chủ năm xưa. Thần chủ Thừa Quang, vừa rồi anh nói gì? Cô ấy chính là thần chủ. Chẳng lẽ cô gái này thật sự là tiểu thần chủ đã mất tích suốt 10 năm? Chuyện này đúng là khó tin quá. Thần chủ của chúng ta lại còn là Sa Mãn song tu hắc bạch, ngàn năm có một. Chuyện này làm sao có thể chứ? Cổ lão gia gia, ông thật sự không nhận ra tôi sao? Tiểu thư, thật sự là cô sao? Trời cao phù hộ tộc Sa Mãn chúng ta. Tiểu thư của chúng ta đã trở về rồi. Thần chủ của chúng ta đã trở về. Mau cùng ta bái kiến thần chủ. Bái kiến thần chủ. Tòa chấp sự Thừa Quang bái kiến thần chủ. Cổ chấp sự Cổ Sơn bái kiến thần chủ. Y chấp sự Y Dũ bái kiến thần chủ. Điều chấp sự Vũ Linh bái kiến thần chủ. Phong chấp sự Phong Thần bái kiến thần chủ. Xin bái kiến thần chủ. Tất cả đứng lên đi. Đa tạ thần chủ. Có thần chủ ở đây, chúng ta nhất định sẽ không để người Oa quốc cướp mất Sa Mãn đâu. Hội nghị giao lưu văn hóa Sa Mãn, ta sẽ cùng mọi người đi, giúp mọi người đấu pháp. Tin tưởng thần chủ. Thần chủ tất thắng. Tin tưởng thần chủ. Thần chủ tất thắng. Chào mừng mọi người cùng chứng kiến giải đấu xin công nhận di sản Sa Mãn. Chủ đề của vòng này là đánh thức chiếc trống cầm Trấn Sơn đã im lặng trăm năm này. Theo kết quả bốc thăm, đầu tiên xin mời đại diện Hoa quốc, Thương Thuật tiên sinh. Nghe nói chiếc trống này chưa bao giờ vang, là tử vật thực sự. Thương Thuật tiên sinh uy vũ, hãy để những kẻ quê mùa đại hạ này mở mang tầm mắt. The film was translated and narrated by M Media. Kính mời các vị giám khảo chiêm ngưỡng thánh vật phù bụi lâu năm này sẽ vang lên lần nữa. Trong tay ta, pháp sư Hoa quốc, quả nhiên danh bất hư truyền. Chiếc dùi trống trong tay, nhìn qua là biết vật phẩm không tầm thường. Tà khí nặng quá. Chiếc dùi này không ổn. Dùi điều khiển linh hồn là hung khí tôi luyện từ vô số oán hồn, cực kỳ nguy hiểm. Hung khí như vậy mà lại rơi vào tay Thương Thuật. Kẻ đứng sau hắn rốt cuộc là ai? Lấy hồn làm tế phẩm. Nghe lệnh ta. Vang lên. Không vang. Thương Thuật tiên sinh thất thủ rồi. Không nên mà. Thương Thuật tiên sinh hôm nay được ban mảnh vỡ linh khí của thần chủ, sao lại không gõ vang được chiếc trống? Bằng máu tim ta, phá bỏ xiềng xích. Thần chủ giúp ta. Linh khí của ta sao lại cộng hưởng với dùi trống của Thương Thuật? Ngọc bội lúc nhỏ của ta. Chiếc trống cơm trăm năm này lại vang lên rồi. Ngưng thần, đạo linh quy tâm, tản. Thần chủ đại nhân, cảm ơn. Đừng cố quá, lượng sức mà làm. Đây là thực lực của pháp sư Hoa quốc. Đăng ký di sản chắc chắn thuộc về chúng ta. Chiếc trống này lại thực sự vang lên. Âm thanh này khiến ta thật sự rất khó chịu. Không giống tiếng trống, mà giống tiếng gào thét của oán linh. Âm thanh này khiến lòng ta dựng tóc gáy. Chẳng lẽ đây là sức mạnh nguyên sơ của Sa Mãn cổ xưa?
Chưa đủ. Vẫn chưa đủ. Tỉnh lại đi. Gầm thét vì ta. Hộ vệ, mau chặn nó lại. Đây là thứ quỷ quái gì vậy? Không xong rồi, oán khí của chiến hồn trong trống đã bị Thương Thuật đại nhân cưỡng ép đánh thức, nó mất kiểm soát rồi. Cẩn thận, đừng qua đó, ngươi không phải đối thủ của nó đâu. Vừa rồi, trước mắt ta hoa lên, dường như đã nhìn thấy biển máu núi thây, thiên địa dị tượng. Giáo sư Diệp, các vị giám khảo, chiếc trống này đã vang lên rồi. Trong mây có tiếng ai oán, thứ phát ra từ chiếc trống này không phải linh hồn, mà là ác niệm thuần túy. Chim chóc còn nói, vừa rồi có người lẻn vào đội hình đại hạ để ăn trộm đồ. Đến lượt các người rồi. Nếu như sợ, thì bây giờ có thể nhận thua. Mời đại diện đại hạ, mau chóng cử người lên sân. The film was translated and narrated by M Media. Tà thuật yêu ma tầm thường mà cũng dám ngông cuồng như vậy. Xem ta dùng truyền thừa của kinh lôi thần cổ. Một tiếng kinh người. Dù trống của ta đâu? Thiếu quán chủ, đừng đùa nữa. Kinh lôi thần cổ của ngươi chẳng phải luôn. Thương Thuật, có phải ngươi giở trò quỷ không? Cổ thiếu quán chủ, cơm có thể ăn bậy, nhưng lời không thể nói bậy. Ngươi đường đường là cổ chấp sự mà ngay cả thần khí của mình cũng không giữ được. Ngươi không có tư cách lên sân. Tư cách không phải do một linh khí quyết định. Sao đây? Không có rủi trống, thiếu quán chủ có bản lĩnh đầy mình cũng không thi triển ra được. Đây chẳng phải là bắt nạt người khác sao? Thời gian đang trôi qua, nếu không thể thi đấu, chỉ có thể coi là bỏ cuộc. Chim chóc trên cây nói, vừa rồi có kẻ mặc đồ đen sử dụng huyễn linh thuật động vào giường của anh, trộm đồ rồi trèo tường bỏ trốn. Trên người còn có mùi gỗ đàn hương. Thứ hắn trộm đi chỉ là một khúc gỗ, không phải năng lực của ngươi. Nhưng mà ta đã mất đi kinh lôi thần cổ, không thể dẫn động linh khí trời đất. Làm sao đánh thức chiếc trống đang câm kia? Ai nói dẫn động linh khí thiên địa nhất định phải dùng dùi trống? Cái gì? Dùi trống chỉ là vật ngoài thân, tâm mới chính là cầu nối để thông linh. Chiếc dẫn minh cổ này là do ta mới tạo, hôm nay tặng cho ngươi. Ta hiểu rồi. Giáo sư, để ta ra ứng chiến. Được. Thiếu quán chủ không cầm dùi trống, lại cầm một cái trống lắc nhỏ. Đúng là tự làm nhục mình mà. Sa Mãn đại hạ đã tàn lụi đến mức này rồi sao? Đến một cái dùi trống ra hồn cũng không có. Cổ thiếu quán chủ, cứ chơi cái trống đồ chơi đó là đang khởi động hả? Chắc là biết mình không địch lại nên lên đó làm chút tiếng động. Nhận thua đi, thật là mất mặt. Sa Mãn đại hạ mà lại coi thường cuộc thi như vậy. Ta đề nghị trực tiếp công bố kết quả, không cần lãng phí thời gian. Vội gì chứ, thời gian vẫn chưa đến mà. Quả nhiên không được, làm cái trò gì vậy? Tuy nhiên, tiếng trống này nghe hay thật. Trái tim ta dường như đang được một nhịp điệu nào đó dẫn dắt. Điều này không thể nào. Không có linh khí, làm sao làm được điều này? Đại nhân, vạn vật đều đang hưởng ứng tiếng trống. Trống Câm Chấn Sơn e là sắp hồi sinh rồi. Thứ gì đang tấn công ta vậy?
Linh thuật. Là ngươi giở trò quỷ. Không xong rồi, thương thuật đang ở dưới đài, dùng tà thuật tâm huyết tấn công tinh thần thiếu quán chủ. Thiếu quán chủ không có linh tính hộ thân, anh ấy có thể sẽ bị nuốt chửng, linh hồn tan biến. Hít thở, cảm nhận linh khí của trời đất. The film was translated and narrated by M Media. Dường như có chim chóc đang bay lượn trên trời. Vạn vật đã hưởng ứng. Đây là thần linh hiển linh rồi. Sau khi phán định, tuy đại diện Hoa Quốc đánh vang trống Khâm Chấn Sơn trước, nhưng đại diện Đại Hạ đánh thức thánh cổ, chỉnh đốn lại trật tự, quy về nguồn gốc, triển hiện thần tích. Người chiến thắng vòng này, Đại Hạ, tổ linh tế tự quán. Kẻ này thật âm hiểm, nhưng lại rất quen thuộc. Đừng tưởng ta thua, là Hoa Quốc thua. Ngoan cố không chịu tỉnh ngộ, Đại Hạ ta chính là nguồn gốc của Sa Mãn. Rừng sâu và núi lớn chính là nơi linh khí của Sa Mãn ta phục hồi. Ngươi là một kẻ phản bội mà cũng dám nói lời ngông cuồng. Đại Hạ nhỏ bé, sao có thể so với Hoa Quốc ta? Nguồn gốc Sa Mãn gì chứ? Tất cả đều là ngươi đánh cắp của Hoa Quốc chúng ta. Có bản lĩnh thì chúng ta so tài lại một trận. Một kẻ tiểu nhân mà cũng đòi khiến Đại Hạ chúng ta phải đánh thêm một trận nữa sao? Sao nào? Chẳng lẽ các người sợ rồi? Được. So cái gì? Chúng ta so về pháp tự nhiên này. Ai có thể triệu hồi gió lửa sấm sét, người đó thắng. Được. So cái này đi. Thần chủ. Không được. Không so được đâu. Gió mưa sấm sét là pháp tự nhiên, nếu cưỡng ép triệu hồi sẽ gây ra đại họa. Nếu sợ thì mau nhận thua đi. Chúng ta có thể để lại cho các người toàn thây. Ngày mai giờ ngọ ở đây đợi các người. Hôm nay coi như các người may mắn. Giáo sư Diệp, ngày mai mong ngài lại đến. Sa Mãn Đại Hạ cuối cùng cũng sắp được nhìn thấy ánh mặt trời rồi. Sa Mãn Đại Hạ ta còn phải nhờ cậy giáo sư Diệp ngài. Xin mong ngài bảo trọng. Cuộc thi hôm nay là do thuộc hạ làm việc không tốt, nhưng cuộc thi ngày mai đệ tử nhất định khiến bọn chúng không toàn thây. Lần này ta chỉ cho ngươi một bài học. Vu Đường, quốc sư Hoa Quốc, nếu ngày mai còn thua nữa, đừng trách ta không nương tay. Vâng. Nhưng mà hôm nay tôi gặp Linh Quang Giao. Cô ấy không đơn giản. Đệ tử vô cùng hoài nghi cô ấy chính là thần chủ của Sa Mãn. Ngươi chắc chắn được bao nhiêu phần? Thà xử nhầm còn hơn bỏ sót. Ngoài ra, trong tộc Sa Mãn Đại Hạ, hãy sắp xếp thêm người của chúng ta vào. Đệ tử đã rõ. Quỷ Hỏa, tọa sư hệ hỏa của Hoa Quốc. Tà Phương, tọa sư hệ phong của Hoa Quốc. Thiên Lôi, tọa sư hệ lôi của Hoa Quốc. Hung Điện, tọa sư hệ điện của Hoa Quốc. Đây là 4 cao thủ của Hoa Quốc chúng ta. Đại Hạ các người, phải ai ra trận đây? Lại là hắn. Sa Mãn Đại Hạ các người không còn ai nữa sao? Nói bậy. Sa Mãn Đại Hạ chúng ta chú trọng thiên nhân hợp nhất.
Loại chó giữ cửa của Oa quốc như ngươi sao có thể thắng được? Không cần nói nhiều với hắn. Được thôi, vậy ta sẽ cho hắn biết sự lợi hại của 4 vị cao thủ chúng ta. Đây là sơn hỏa sao? Không giống. Ngươi nhìn kìa, ánh lửa màu xanh lam giống như địa hỏa, một ngọn quỷ hỏa mà lợi hại đến thế sao? Sa Mãn đại hạ lần này chắc chắn thua rồi. The film was translated and narrated by M Media. Đây gọi là vạn vật tương toàn. Sa Mãn đại hạ các người tuy nói lịch sử lâu đời, nhưng sự huyền diệu trong đó sao các người có thể hiểu được? Vạn vật tương sinh tương khắc, phong hỏa lôi điện hỗ trợ uy thế cho nhau. Ngươi nói xem, Cổ Sơn này chắc chắn thua rồi. Đúng vậy, đã qua lâu như vậy rồi, Cổ Sơn vậy mà vẫn không dám rời đài. Ngọn lửa này càng lúc càng lớn, đừng để lát nữa lan sang chúng ta. Nhớ kỹ, hòa vào vạn vật của đất trời, sinh ra sự sống mới của tự nhiên. Đi đi. Mây phủ khóa núi sâu, người qua lại thưa thớt. Trong hang cổ tu chân, suốt đêm dài lạnh lẽo. Suối trong uốn lượn như nửa tiên nhân ẩn thế. Khói hương cuồn cuộn như phun ra chân ngôn. Ta không thắng chính. Chuyện nhân của cổ chấp sự. Thỉnh thần. Chẳng lẽ mình thành công rồi? Chẳng lẽ Sa Mãn đại hạ sẽ hủy hoại trong tay mình sao? Ngươi đến đây làm gì? Ngày mai là đấu pháp rồi, ta căng thẳng quá. Ngộ nhỡ ta không chịu hồi được phong vũ lôi điện thì phải làm sao đây? Đại hạ ta huy hoàng, Sa Mãn truyền thừa 5.000 năm, tự nhiên sẽ được thần linh phù hộ. Ngươi sợ cái gì? Ta chính là sợ mà. Trừ khi ngươi không phải con cháu đại hạ, không nhận được sự che chở của thần linh. Sao có thể chứ? Ngươi nhớ kỹ, thần của đại hạ ta đều do chính khí hóa thành. Ta không thắng chính. Thượng thần, nghe ta nói, đại hạ 5.000 năm, mà nay ta gặp nạn, phù hộ ta vượt qua kiếp nạn. Đại hạ thua rồi, nên có phán quyết rồi chứ? Giáo sư Diệp, ta đợi lâu như vậy, thằng nhóc này giả thần giả quỷ. Các người không phải là không chịu thua đấy chứ? Thần chủ, ta có lòng bảo vệ đại hạ. Không giữ được Sa Mãn đại hạ, ta còn mặt mũi nào để gặp liệt tổ liệt tông nữa? Giáo sư Diệp tâm tư thuần khiết, nhưng Sa Mãn đại hạ ta tuyệt đối sẽ không làm giáo sư Diệp thất vọng. Sao có thể như vậy? Đây đâu phải là đấu pháp, đây rõ ràng là lấy mạng người. Đúng vậy, người mau nhận thua đi, còn hơn là mất mạng. Mau cứu người đi. Nếu như thằng nhóc này đã chán sống thì tiễn nó một đoạn. Thua chính là thua, dù có bị thiêu thành cho bụi thì cũng không thắng nổi đâu. Hòa vào vạn vật của đất trời, phục hồi sự sống mới của vạn vật. Phá. The film was translated and narrated by M Media. Sa Mãn đại hạ ta vốn dĩ là để nuôi dưỡng sự sống mới, chứ không phải hủy diệt đất trời. Oa quốc các người vĩnh viễn không bao giờ sánh bằng đại hạ.
Thưa các vị giám khảo, 2 trận đã qua. Thắng bại này có thể phán quyết rồi chứ? Sau khi chúng tôi bàn bạc, trong cuộc tranh đấu tự nhiên, đại hạ đã thể hiện ra tu vi linh tính thuần túy sâu sắc và đạo cân bằng. Vì vậy chúng tôi phán quyết. Khoan đã, 2 trận vừa rồi chỉ là trò chơi khởi động của chúng tôi thôi, sao có thể tính là kết quả? Tiếp theo đây mới là sự bắt đầu thực sự. Quy định thi đấu đã xác định từ lâu, 3 ván thắng 2. Quy tắc với thần linh cổ xưa đó chính là bí pháp tối cao. Sao có thể dùng 3 ván thắng 2 để bao hàm được 2 trận trước họ thắng? Đó chỉ là may mắn thôi. Trận tiếp theo này liên quan đến sức mạnh tối thượng của Sa Mãn, giáng thần chi đấu. Đó mới là thử thách thực sự. Sao? Chẳng lẽ các người sợ rồi sao? Phải làm sao đây? Đúng vậy, giáng thần chi đấu có thể trừ tà tránh họa. Đây mới là ý nghĩa thực sự của văn hóa Sa Mãn. Giáng thần chi đấu cần 6 vị chấp sự đồng tâm hiệp lực. Người đại diện của đại hạ là vừa mới được tập hợp ở đấu pháp trường. Giờ phải làm sao đây? Nếu các người không dám nhận lời thách đấu thì hãy thừa nhận sức mạnh Sa Mãn này là của Oa quốc chúng tôi. Các người đang giở trò vô lại. Nếu lũ trộm cắp các người cứ muốn thấy bản lĩnh thực sự, vậy chúng tôi là chủ nhà, đương nhiên phải tiếp đón. Trận thứ 3 này chúng tôi nhận. Xem ra đại hạ các người thực sự không còn ai rồi, lại để một người phụ nữ ra trận. Hay là các người ngoan ngoãn nhận thua đi, thừa nhận Sa Mãn có nguồn gốc từ Oa quốc chúng tôi. Đã thua bao nhiêu lần rồi mà vẫn còn khoác lác. Người bớt kiêu ngạo ở đây đi. Lát nữa chúng tôi thắng, ta sẽ bắt ngươi quỳ xuống cầu xin. Ồn ào. Một lũ hề nhảy nhót mà cũng muốn thắng giáng thần chi đấu. Nực cười. Các người không đắc ý được bao lâu đâu. Lên sân rồi sẽ thấy ai là người có thực lực thật. Giáo sư Diệp, bắt đầu đi. Các vị, tiếp theo đây xin các vị chứng kiến văn hóa Sa Mãn chân chính. Mời đội ngũ của đại hạ và Oa quốc lên sân khấu biểu diễn. Xem văn hóa Sa Mãn của nước nào đặc sắc và tuyệt vời hơn. Văn hóa Sa Mãn thuộc về nước nào? Vậy thì chúng tôi xin bắt đầu trước. Tùy ý. Vậy tiếp theo xin mời Oa quốc biểu diễn trước. Điệu múa này của họ thật quen thuộc, hình như là bộ pháp khiên linh của chúng ta. Họ dám cả gan trong nghi lễ tế lửa thực hiện điệu múa này. Phải biết rằng chỉ cần sai một bước, hồn phách sẽ tổn hại. Trận đấu triệu thần này quả nhiên rất đặc sắc. Trận này e là họ sắp thắng rồi. Đúng vậy, đội ngũ được đại hạ lập ra tạm thời, sao có thể so sánh với họ được chứ? Tên thương thuật này vậy mà có thể biểu diễn bộ pháp khiên linh tinh xảo đến thế. Điều này sao có thể? Quả nhiên là một đám không ra gì. Nhảy thành thế này mà còn dám tự xưng là văn hóa Sa Mãn. Không đúng. Mỗi động tác của họ không những nhanh hơn nửa nhịp mà còn thiếu đi thủ pháp quan trọng nhất, hồi xoay. Đúng vậy, thủ pháp của bộ pháp khiên linh yêu cầu vô cùng nghiêm ngặt. Nếu sai một chiêu nửa thức thì bị coi là nghịch thiên cương, sẽ bị phản vệ, dẫn đến tai họa. Tại sao thương thuật lại làm sai thủ pháp? Chắc chắn là ngươi đang nói nhảm. Đến rồi. Chuyện này là thế nào? Tại sao ngọn lửa này lại thành ra thế này? Rốt cuộc chuyện này là thế nào? Những quả cầu lửa này hình như đang tìm mục tiêu tấn công. Đó là quỷ hỏa, ăn nhân khí. Thương thuật đã bị phản vệ rồi. Chỉ biết hình thức mà không hiểu huyền cơ. Hắn ta định sẵn là sẽ bị phản vệ. Cho dù ta có bị phản vệ thì sao? Chỉ cần có thể cướp được văn hóa Sa Mãn thì dù có bị lửa thiêu thân, ta cũng cam lòng. Được rồi, đến lượt chúng ta lên sân khấu. Tiếp theo là đội ngũ của đại hạ lên sân khấu biểu diễn.
Điệu múa này sao lại giống của Oa Quốc thế? Chẳng lẽ đại hạ thực sự là học lỏng sao? Ta đã nói rồi, họ căn bản không cần phải lên sân khấu. Vội gì, cứ kiên nhẫn xem tiếp, mới biết ai thắng ai thua. Linh hồn của gió, hãy nghe lời cầu nguyện của ta, mang tâm nguyện này lên 9 tầng trời. Linh hồn của lửa, hãy đốt cháy sự chân thành của ta, soi sáng màn sương, sưởi ấm đêm dài. Cha của tinh tú, mẹ của đất trời, xin hãy nhìn xuống con cái của người bằng lòng từ bi. Ta cảm thấy cơ thể nhẹ nhõm hơn rất nhiều. Đúng vậy, căn bệnh đau ngực của ta hình như cũng đỡ hơn nhiều rồi. Sa mãn ban phúc, nguyện cho tín đồ của ta bách bệnh tiêu tan. Cảm ơn thần chủ. Điều này không thể nào. Mỗi âm thanh này đều vô cùng chuẩn xác, mỗi động tác đều vô cùng hoàn hảo. Đây không phải là thuật pháp, đây là nghệ thuật. Trong truyền thuyết, sa mãn có thể hóa thân thành thần, xua đuổi tà ma, cầu phúc cho chúng sinh. Điều này vậy mà là thật. Sa mãn đại hạ của chúng ta cuối cùng cũng đã thấy lại ánh mặt trời. Văn hóa sa mãn đại hạ của chúng ta truyền thừa ngàn năm, nay chính thống đã trở về. Lũ chuột nhất Oa Quốc các người, còn gì để nói nữa? Điều này sao có thể? Oa Quốc chúng ta chưa từng đạt đến cảnh giới này. Những năm gần đây, Oa Quốc không ngừng đánh cắp văn hóa đại hạ của chúng ta, đoan ngọ, thư pháp, thậm chí cả chữ viết của đại hạ cũng muốn đánh cắp. Này đã muốn đánh cắp sa mãn của chúng ta, tâm thuật bất chính, tự nhiên sẽ không được bảo hộ. Đúng vậy, sa mãn là văn hóa được đại hạ truyền thừa liên tục từ xưa đến nay. Lũ hề các người chỉ biết đánh cắp, cuối cùng chỉ có thể bị phản phệ. Văn vương cổ. Văn vương cổ mà sa mãn dùng hiện nay đa số đều là hàng giả. Cái của ngươi vậy mà lại là hàng thật. Ngươi lấy được từ đâu? Ngươi không xứng để biết. Không chỉ có ngươi, mà ngay cả người đứng sau ngươi cũng không xứng để biết. Lại là hắn. Hành lang. Ông ơi, cháu là con nhà ai? Bên ngoài đang đấu pháp, sao cháu có thể chạy lung tung thế này? Ông ơi, cháu là Tiểu Viễn. Pháp sư Oa Quốc muốn dùng cháu làm vật tế để hoàn thành tà thuật. Cháu mới vừa trốn thoát, họ vẫn luôn truy sát cháu. Ông ơi, ông cứu cháu với. Được được, đứng lên đi. Ở chỗ ta, xem bọn Oa Quốc đó dám làm gì cháu. Cảm ơn ông. Linh Quang Giao, ta cố tình để ngươi đánh bị thương để lấy được sự tin tưởng của cổ lão. Như vậy thì việc đánh cắp quốc phận đại hạ chẳng phải là dễ như trở bàn tay sao? Thương thuật, người bị phản phệ là đáng đời. Tâm thuật bất chính, người đã mất đi tư cách giao tiếp với thần linh. Bây giờ ta sẽ thu hồi năng lực của ngươi. Lũ người Oa Quốc các người, còn ai dám nói nhiều nữa? Đây là văn vương cổ, là do hoàng đế lấy da của thần thú mà chế thành. Hôm nay tặng cho ngươi. Sau 3 trận đấu, sa mãn đại hạ đã đánh bại Oa Quốc, thu hồi bản nguyên sa mãn về đại hạ. Tốt. Thần chủ, nếu không phải nhờ người,
thì đại hạ của chúng ta vẫn còn bị Oa quốc ức hiếp. Nay Sa Mãn đã quay về bản nguyên, ta cũng có thể yên tâm rồi. Giáo sư Diệp bảo vệ truyền thừa Sa Mãn, đại hạ chúng ta có được học giả như ông cũng là phúc của Sa Mãn. Ta biết ngay mà, có thần chủ ở đây, chúng ta nhất định có thể thành công. Vậy chúng ta hãy đem tin này mau chóng nói cho cha ta biết. Cha, chúng ta đã thắng lại được bản nguyên Sa Mãn, cao thủ Oa quốc đều bị đánh bại rồi. Những gì con nói là thật sao? Tất cả đều nhờ có thần chủ đại nhân. Lão nô khi còn sống được thấy lại thần uy của thân chủ thì dù có mất mạng cũng không hối tiếc. Mời chị uống trà. Đây là ai? Đứa trẻ này tên là Tiểu Viễn, bị người ta hạ độc truy sát đến đây. Ta thấy nó đáng thương, bèn giữ nó lại để chữa trị. Chị không phải là đang chê bai Tiểu Viễn diện mạo xấu xí nên không muốn uống trà đấy chứ? Tôi khinh, trà xanh cũ rích ở đâu ra thế này, dám cướp việc của ta. Chị, đau. Đau sao? Đau là đúng rồi. Lai lịch của ngươi, nơi ngươi đến, chính ngươi tự biết rõ. Cô ta sẽ không nhận ra mình chứ? Thần chủ, thái độ vừa rồi của người đối với Tiểu Viễn có phải quá? Liệu có phải đã trách nhầm cậu ta rồi không? Nghe cha tôi nói, cậu ta chỉ là một kẻ đáng thương bị truy sát, độc trên người vẫn còn chưa tan. Đáng thương, luồng khí đen còn sót lại trong lòng bàn tay hắn lại cùng nguồn gốc với kẻ đã tàn sát tộc Sa Mãn ta năm xưa. Nếu không phải vì cổ lão bị vẻ ngoài của hắn đánh lừa, ngươi tưởng rằng hắn có thể sống sót bước vào tế tự quán sao? Nhưng nhìn cậu ta chẳng khác nào một kẻ trói gà không chặt, đến cả bị nước nóng làm bỏng cũng chỉ biết kêu đau. Sói hoang giấu đi nanh vuốt, không phải vì hiền lành, mà là để bắt được con mồi tốt hơn. Ngươi đi kiểm tra trên người hắn đi, xem trên đó có miếng đá đen nào khắc chữ vu không. Đó là vật chứng nhận thân phận của Hắc Sa Mãn Oa quốc. Tiểu Viễn, thần chủ vừa rồi nói chuyện hơi gấp gáp, cậu đừng để bụng. Cô ấy cũng là vì lo lắng cho sự an toàn của tế tự quán. Dù sao trước đây cũng từng có kẻ phản bội. Tôi biết thần chủ là vì tốt cho mọi người, chỉ là vừa rồi bị bỏng đau quá thôi. Là mùi gỗ đàn hương. Tay cậu sao rồi? Đây là đồ của tôi. Thần chủ, chính là miếng đá này. Trên đó có chữ vu. Vu Đường quốc sư, dạo này vẫn khỏe chứ? Chị đang nói gì vậy? Quốc sư gì chứ? Tôi không hiểu, còn giả vờ. The film was translated and narrated by M Media. Ngươi chính là Vu Đường của Oa quốc. Năm xưa chính là ngươi mượn cớ hòa đàm với ta, rồi hạ phệ tâm cổ vào rượu của ta. Lão già, trí nhớ cũng khá đấy. Năm xưa nếu không phải vì ngươi che giấu tung tích của thân chủ Sa Mãn, thì linh mạch của đại hạ sớm đã là của ta rồi. Dám lừa gạt chúng ta, hôm nay nhất định sẽ bắt ngươi nợ máu trả bằng máu. Muốn ra tay thì hãy hỏi cái khống linh linh trong tay ta, xem nó có đồng ý không. Chỉ cần ta bóp nát khống linh linh thì hồn phách của bọn chúng sẽ tan biến mãi mãi. Linh Quang Giao, ta khuyên ngươi ngoan ngoãn giao ra quốc phận Linh Châu. Ta không những có thể tha cho ngươi một mạng, để ngươi đi theo ta thống lĩnh Sa Mãn Oa quốc, tộc Sa Mãn đại hạ ta, đời đời bảo vệ linh mạch đại hạ, chưa bao giờ cúi đầu trước loài sói hoang. Ngươi tưởng dựa vào cái chuông rách và 4 vị chấp sự bị khống chế mà thắng được ta sao? Vậy thì nộp mạng đi. Tỉnh lại đi. Chức trách của các người là bảo vệ linh mạch đại hạ, chứ không phải trợ giúp kẻ ác. Tà linh đã được thanh tẩy. Thần chủ ơi!
Huyết mạch của thân chủ lại có thể cộng sinh với linh mạch đất trời. Huyết mạch của cô ấy đang tự phục hồi. Vu Đường, ngươi dám làm hại thân chủ, ta lấy mạng ngươi. Không chơi với các người nữa, 3 ngày sau gặp lại. Các người không nên bị tà thuật trói buộc. Thuộc hạ Hồ Đô bị tà thuật khống chế, suýt chút nữa gây ra đại họa. Rốt cuộc hắn có mục đích gì? Hắn còn có thể có mục đích gì? Tất nhiên là vì Tứ Nguyệt Hội. 3 ngày sau. Đáng tiếc, để hắn chạy thoát rồi. Thân chủ, 3 ngày sau chính là Tứ Nguyệt Hội, cũng là sự kiện thường niên của Sa Mãn. Cầu xin thần linh phù hộ cho một năm mưa thuận gió hòa. Không chỉ cần chúc tụng, thần chủ còn phải giao tiếp với thần linh, kết nối thần thức. Linh mạch đại hạ lộ diện, cũng là lúc thần chủ yếu ớt nhất. Xem ra Vu Đường và đồng bọn không chỉ muốn đoạt lấy truyền thừa Sa Mãn của đại hạ, mà còn muốn vào ngày Tứ Nguyệt Hội, lúc ta không phòng bị nhất, để đoạt lấy toàn bộ linh mạch đại hạ. Ta nhớ Oa quốc có một loại tà thuật, cần thiết lập tà trận tại nơi linh mạch. Tứ Nguyệt Hội chỉ còn 3 ngày nữa. Chúng ta không có thời gian phái người đi Trường Bạch Sơn điều tra. Sáu vị chấp sự nghe lệnh. Cổ Tọa Y điều chấp sự, theo ta đến Trường Bạch Sơn phá trận. Phong Hỏa chấp sự ở lại trấn thủ tế tự quán, phòng ngừa Oa quốc đánh lén. Rõ. Trường Bạch Sơn. Thần chủ, tà khí phía trước quá nặng, bên trong có rất nhiều oan hồn. Chuỗi tinh thần này có thể cảm nhận được sự dẫn dắt của tròn bắt đầu, dẫn chúng ta tránh né oan hồn. Mọi người theo sát ta, đừng chạm vào khí đen bên cạnh. Những thứ này đều là Vu Đường dùng oan hồn luyện thành độc vụ. Tất cả dừng tay cho ta. Mọi người cẩn thận rút lui. Oa quốc nhỏ bé mà cũng dám xâm nhập linh mạch đại hạ, thực hiện loại tà thuật ô uế này, không hổ là thần chủ. Thần chủ, cô nhường ta đi, để ta mang linh mạch đại hạ. Đi đi, người nằm mơ. Rượu mời không uống, lại muốn uống rượu phạt. Còn ngẩn người ra đó làm gì? Bảo vệ thân chủ. Phá cho ta. Vạn vật có linh đều thuộc về đại hạ, nhân danh thần chủ, thanh tẩy. Thần chủ đang thanh tẩy những oan hồn đó. Điều này sao có thể? Cẩn thận. Cha. Cổ lão ơi. Cổ lão. Không thể cứu vãn. Thần chủ, Sa Mãn chúng ta tuyệt đối không thể để người Oa quốc cướp đi. Lão nô có thể bảo vệ người chu toàn. Truyền thừa Sa Mãn, mất mạng cũng không hối tiếc. Cổ lão, cha. Linh Quang Giao, ngươi tưởng ngươi thanh tẩy vài oan hồn là phá được đại trận của ta sao? Đừng quá ngây thơ. Ta nói thật cho ngươi biết, trận nhãn của tà trận này chính là linh hồn của mẹ ngươi luyện thành.
Chỉ cần ngươi từ bỏ kháng cự, ta sẽ thả linh hồn mẹ ngươi đi luân hồi chuyển thế. Nếu không, ta sẽ khiến bà ấy vĩnh viễn bị nhốt trong cột đá, vĩnh viễn không được siêu sinh. Ngươi thật đê tiện, dùng người nhà của người khác để uy hiếp. Ngươi có bản lĩnh gì chứ? Giao Giao, mẹ biết con đã chịu khổ rồi. Đừng vì chúng ta mà đau buồn. Bảo vệ linh mạch đại hạ mới là việc quan trọng nhất. Tại sao chúng ta phải đến đây? Đây là thánh địa của tộc Sa Mãn. Muốn truyền thừa Sa Mãn tiếp tục thì phải biết chúng ta đến từ đâu, và cuối cùng sẽ đi về đâu. Con không hiểu. Không sao cả, sau này lớn lên con sẽ tự khắc hiểu. Con chỉ cần nhớ kỹ, truyền thừa Sa Mãn đại hạ tuyệt đối không được đứt đoạn. Mẹ ta cả đời bảo vệ linh mạch, dù linh phách có bị giam cầm cũng tuyệt đối không để ngươi đạt được mục đích. Ý chí của bà ấy chính là sức mạnh của ta. Không thể nào, rõ ràng là ta sắp thành công rồi. Ta không thắng chính. Ngươi đã thua ngay từ đầu rồi. The film was translated and narrated by M Media. Nay âm mưu của Oa quốc đã bị tiêu diệt. Linh mạch của đại hạ ta đã được bảo toàn. Khủng hoảng cũng coi như được giải trừ rồi nhỉ. Cổ lão vì cứu ta mà hy sinh. Cha là vì văn hóa Sa Mãn. Thần chủ, các người đã thành công rồi. Liên minh văn hóa quốc tế vừa gửi tin đến, nói rằng Oa quốc vì không đưa ra được bằng chứng về tính chính thống của văn hóa Sa Mãn nên đơn xin di sản đã bị bác bỏ rồi. Chính ngài đã bảo vệ truyền thừa Sa Mãn đại hạ. Tôi đại diện cho tất cả những người bảo vệ văn hóa Sa Mãn xin gửi lời cảm ơn tới ngài. Đây không phải là nỗ lực của riêng mình tôi, mà là kết quả nỗ lực của tất cả mọi người. Ngày mai chính là Tứ Nguyệt hội rồi. Tôi sẽ dẫn dắt mọi người thấy được văn hóa Sa Mãn đại hạ sẽ mãi mãi không bao giờ biến mất. Bây giờ xin mời thần chủ Sa Mãn đại hạ Linh Quang Giao dẫn dắt 6 vị chấp sự biểu diễn điệu múa cầu phúc chính thống của Tứ Nguyệt hội. Tế đàn của Tứ Nguyệt hội. Đây mới là điệu múa Sa Mãn thực thụ. So với kiểu biểu diễn tạp nham của Oa quốc thì đẹp hơn nhiều. Ta dường như cảm nhận được trăm chim bay về và hươu nhỏ đang dạo chơi. Đây là vạn vật cộng hưởng đấy. Lão Phu nghiên cứu văn hóa Sa Mãn mấy chục năm nay. Đây là lần đầu tiên được thấy điệu múa cầu phúc chính tông như vậy. Sa Mãn đại hạ xứng đáng là chính tông. Hay. Văn hóa Sa Mãn đại hạ truyền thừa ngàn năm, bắt nguồn từ trời đất, quy tụ về chúng sinh. Chúng ta chưa bao giờ nghĩ đến việc độc chiếm, chỉ nguyện bảo vệ truyền thừa này để nó mãi mãi lưu truyền.
Theo đánh giá của Liên minh Văn hóa Quốc tế, văn hóa Sa Mãn Đại Hạ chính thức được liệt vào di sản văn hóa phi vật thể. Tứ Nguyệt Hội với tư cách là nghi lễ Sa Mãn chính thống thuộc về Đại Hạ. Thần chủ, văn hóa Sa Mãn mãi mãi thuộc về Đại Hạ. Thần chủ, văn hóa Sa Mãn đã được ghi danh thành công. Sau này Liên minh Văn hóa sẽ toàn lực ủng hộ công tác truyền thừa của các vị. Chúng tôi dự định trên khắp cả nước sẽ xây dựng bảo tàng văn hóa Sa Mãn để có nhiều người hiểu về văn hóa Sa Mãn hơn. Đa tạ giáo sư Diệp. Chúng tôi cũng sẽ đào tạo thêm nhiều đệ tử Sa Mãn trẻ tuổi để truyền thừa này mãi mãi không đứt đoạn. Thần chủ, chúng ta có thể mở lớp đào tạo văn hóa Sa Mãn. Chỉ cần là người có hứng thú với văn hóa Sa Mãn, bất kể có phải là đệ tử Sa Mãn hay không, chỉ cần mang tâm thái kính cẩn đều có thể học. Đây là một ý tưởng không tồi. Chúng ta phải để nhiều người biết hơn. Sa Mãn không phải là mê tín, mà là sự kính cẩn đối với vạn vật của trời đất.